Xin chào mọi người, hôm nay mẹ Quế Trang muốn chia sẻ cảm nghĩ của mình về hướng dẫn mới của CDC. Vào ngày 13 tháng 5, CDC ra hướng dẫn những ai đã chích vaccine COVID-19 đầy đủ thì không cần mang khẩu trang hoặc giữ khoảng cách trong tất cả trường hợp, trừ khi luật, quy tắc hay là quy định của liên bang, tiểu bang và địa phương yêu cầu. Mình nghĩ lời hướng dẫn này muốn khuyến khích cho những ai chưa có chích nên chích để mà cuộc sống trở lại bình thường. Nhưng thật ra khi mình đọc tin tức này, mình nghĩ tất cả hoặc là nhiều người có cùng suy nghĩ với mình là họ sẽ nghĩ là dịch đã hết và chúng ta không cần mang khẩu trang nữa. Khi CDC ra hướng dẫn này thì chỉ có khoảng 38% dân số Mỹ được chích đầy đủ. Thời điểm đó thì những ca số mắc, số tử vong, số cần nhập viện đều giảm rất mạnh nhưng mà vẫn còn cao so với hè năm ngoái trước khi chúng ta vào làn sóng thứ hai. Quý vị biết không, trong bệnh viện mà mình làm là các quản lý không thích khi bác sĩ, y tá mang khẩu trang chăm sóc cho bệnh nhân vì họ nói là làm như vậy sẽ làm cho bệnh nhân sợ hãi. Cho nên là cái văn hóa của Mỹ là không có bao giờ mang khẩu trang, cho nên là mỗi lần mà đến mùa cúm là có hàng triệu người bị cảm cúm và có ngàn người chết vì nó. Năm vừa rồi cũng nhờ dịch cho nên mà người dân Mỹ mới bắt đầu đồng ý mang khẩu trang, và nhờ khẩu trang cũng như là giãn cách xã hội, không có tụ họp chỗ đông người, mà cái mùa cúm năm 2020 đến 2021 coi như là không có tồn tại. Nếu mình nhớ không lầm thì khoảng 2-3 ngàn người bị mà thôi. Là một bác sĩ thì mình rất là tin tưởng vaccine, nhất là những cái vaccine của Pfizer và Moderna. Nhưng mà mình không có tin tưởng virus chút nào. Nào mà có sự lây lan thì nó lúc nào cũng tìm cơ hội để mà biến thể. Đó là sự tiến hóa của nó. Cái hướng dẫn này cho rằng những người chưa trích vaccine sẽ tự giác mang khẩu trang khi họ ra đường. Nhưng mà mình nghĩ nhiều người sẽ không làm như vậy. Vì khi chúng ta đi chợ, đi chơi hay làm một điều gì đó thì chúng ta không có thể nào mà biết người nào đã chích và người nào đã chưa chích. Đó là lý do tại sao ba mẹ Quế Trang sẽ tiếp tục mang khẩu trang khi ra ngoài. Vì Quế Trang còn rất nhỏ, chưa tới 14 tháng không thể mang khẩu trang cũng như là chưa có được chích vaccine. Làm cha mẹ thì mình phải làm hết mọi thứ để mà bảo vệ sức khỏe con gái của mình. Khi nào mà số ca mắc mới ở thành phố mình ở nó xuống thấp, thật là thấp, hoặc là nhiều người trích vaccine hơn thì lúc đó mình mới tháo khẩu trang ra. Mình nghĩ tốt nhất là CDC ra hướng dẫn này khi số người chích vaccine cao hơn một chút. Và bây giờ thì đã quá trễ rồi, họ không có thể mà đi lùi được nữa. Tuần này là lễ Memorial Day. Truyền thống đây là bắt đầu du lịch mùa hè của nhiều gia đình ở Mỹ. Vì vậy, mình hy vọng tất cả mọi người nếu có đi du lịch thì vẫn tiếp tục mang khẩu trang cũng như là giữ khoảng cách để mà ngăn chặn làn sóng thứ 5.